Xin chào quý vị và bà con đã trở lại kênh thơ của chúng tôi. Hôm nay, chị Google sẽ đọc cho bà con nghe một số vần thơ tình, thơ chế, thơ tình. Những vần thơ này chỉ mang tính chất giải trí, mang lại tiếng cười cho bà con, cho mọi người. Rất mong quý vị và bà con ủng hộ kênh của chúng tôi. Hôm nay ngẫu hứng chị Google sẽ đọc thơ tình chế hay nhất cho các bạn nghe. Nếu thấy hay bạn hãy đăng ký kênh, nhấn like và để lại ý kiến của mình nhé. 1. Nếu một mai bỏ theo thằng khác anh cũng buồn nhưng không khóc đâu em, lòng ngậm ngùi tay cầm chai axit môi mỉm cười 2 lít đủ không em? 2. Anh cần em như biển cần có sóng, có biển nào không cần sóng đâu em, anh cần em như sương cần có nắng, giọt sương nào không nắng mà long lanh? 3. Đố ai định nghĩa được tình yêu có khó gì đâu, một buổi chiều kề dao vào cổ yêu hay chết gật đầu cái dục thế là yêu. 4. Đố ai định nghĩa được chữ điên, rất khó cho nên biết chết liền đang đi trên đường la một tiếng, mọi người hốt hoảng chửi là điên. 5. Yêu làm chi cho đời thêm khổ, nhớ làm gì cho lòng buồn thêm thương, làm gì để nhận thêm gian dối, không thật lòng thì đừng vội nói yêu. 6. Gió mùa đông trời se se lạnh, ở bên người có hạnh phúc cô em. Hạnh phúc hay cô chắc mình em biết đông đến rồi mặc thêm áo nha em. 7. Trên trời hàng vạn ngôi sao, sao anh chiếu hạng là sao, lừa tình thế gian có vạn bóng hình, làm sao anh phải chung tình với em. 8. Tình yêu như món thịt gà, người trẻ háo hức người già chê dai, tình yêu như chiếc bút chì, lâu lâu không vót tức thì vứt toi. 9. Tình yêu như một trò chơi, hỏi rằng nhân thế mấy người thắng đây. 10. Tình yêu như một sợi dây, trăng qua trăng lại có ngày đứt ra. 11. Tình yêu như cái bánh đa, ai đem nhúng nước thế là mất ăn. 12. Tình yêu như lốp với xăm, xăm mà bị hỏng lốp nằm với ai. 13. Tình yêu như một cái chai, rót lắm cũng hết nên ai cũng thèm. Tình yêu như một chiếc kèn, tò te cứ thổi vang rền loa loa. 14. Tình yêu như một bông hoa, ai ai cũng muốn hít hà khen thơm. 15. Tình yêu như một đống rơm, gặp mồi lửa cháy hương thơm ngọt ngào. 16. Tình yêu như thể tù lao, người ngoài dại dột vượt rào vô thăm. 17. Tình yêu như một que tăm, khi xong yến tiệc xỉa răng một hồi. 18. Tình yêu như một cái nồi, cái vung mà khít thì sôi gì già. 19. Tình yêu như một chiếc phà, mỗi khi cập bến là ta hết đời. 20. Thất tình mới biết yêu là khổ, say tình mới biết khổ, vì yêu thức đêm mới biết đêm dài, yêu người mới biết những ngày đợi mong. 21. Kim đâm vào thịt thì đau, thịt đâm vào thịt nhớ nhau suốt đời. 22. Bướm đồng khẽ động thì bay, bướm nhà động cái lăn ngay ra giường, chim đồng bóp phát chết ngay, chim nhà cứ bóp càng ngày càng to. 23. Thu đi để lại lá phạc, anh đi để lại cho nàng thạc cu, mùa thu nối tiếp mùa thu, thạc cu nối tiếp thạc cu ra đời. 24. Trung thu là Tết thiếu nhi, cớ sao người lớn lại đi chơi nhiều, đi nhiều rồi lại làm liều rồi lại thêm nhiều thiếu nhi. 25. Thật tình tôi thấy tâm tư trái tim tan tác, tình tôi tan thành tối tăm, tự tử thì thành treo thân trên tháp, tôi thành tử thi. 26. Ngước mặt lên trời yêu em vô đối, cúi mặt xuống gối nói dối ngại ghê. 27. Khi xưa bé nói yêu anh chê bé nhỏ, bé chẳng biết gì, bây giờ bé đã dậy thì anh khen bé đẹp, bé chê anh già. 28. Con cừu non nhảy ra miệng chén, tình chúng mình yêu lén mẹ cha, không ngờ mẹ biết mẹ la, anh đem xính lễ đến nhà cưới ẹ. 29. Nếu Chúa phán yêu nhau là hủy hoại thì con tin nhân loại chẳng còn ai, nếu Chúa phán yêu nhau là có tội thì con xin chịu tội để được yêu. 30. Nhận được thư em lúc nhá nhem, mừng mừng tủi tủi mở ra xem, trong thư em viết răm ba chữ, anh ơi ngày mai nó lấy em.